Đàm Tùng Vận, em đẹp hơn ánh sao, 3 lần vướng tin hẹn hò. Nữ chính của phim Em đẹp hơn ánh sao, Đàm Tùng Vận từng vướng tin đồn hẹn hò, thậm chí đã kết hôn gây xôn xao showbiz Hoa ngữ. 1. Đàm Tùng Vận và Lưu Hạo Nhiên. Kể từ khi bước chân vào làng giải trí, Đàm Tùng Vận từng vướng lùm xùm tình ái với đàn em kém 7 tuổi Lưu Hạo Nhiên. Vào năm 2016, Phong Hành Studio đã phanh phui chuyện Đàm Tùng Vận và Lưu Hạo Nhiên hẹn hò ban đêm, cùng nhau lên xe và đi đến khách sạn. Thời điểm đó, Lưu Hạo Nhiên mới 19 tuổi, còn Đàm Tùng Vận bước sang tuổi 26. Trước đó, cả hai từng đóng cặp đôi trong web drama về tuổi thanh xuân, Điều tuyệt nhất của chúng ta. Đáng chú ý là thời điểm đó, Lưu Hạo Nhiên có tin đồn tình cảm với Âu Dương Nana. Điều tuyệt vời nhất của chúng ta là một trong những dự án phim ngôn tình vườn trường đình đám nhất màn ảnh Hoa ngữ, là tiêu chuẩn khó san bằng đối với các phim ra mắt về sau. Tuy nhiên không tuyệt vời như phim, cặp chính Đàm Tùng Vận Lưu Hạo Nhiên lại không có cái kết đẹp ngoài đời, thậm chí từ đồng nghiệp, bạn diễn chuyển hẳn sang trạng thái thù địch. Gần đây, khúc mắc này đã được lý giải rầm rộ trên Weibo. Cặp ngôn tình này rốt cục vì sao mà thành kẻ thù? Theo thông tin đang được lan truyền trên Weibo, hai nhân vật có tên là Lưu SA và Đàm Si từng lâm vào tình trạng phim giả tình thật. Tuy nhiên vì một số yếu tố khách quan, cả hai chia tay nhưng không hề vui vẻ. Dần dà vì xa cách trong công việc mà mối quan hệ càng trở nên xấu đi, đến làm đồng nghiệp cũng không được. Nghe qua Lưu SA và Đàm Si, khán giả có thể đoán chắc đó là Lưu Hạo Nhiên và Đàm Tùng Vận của siêu phẩm ngôn tình Điều tuyệt vời nhất của chúng ta. Thông tin cặp ngôn tình Lưu Đàm từng yêu nhau khiến ai nấy bất ngờ. Thông tin này vốn đã rầm rộ trên MXS từ lâu, song việc cả hai từng có tình cảm thật ngoài đời khiến không ít khán giả vừa vui, vừa tiếc. Vào ngày 14 tháng 2, Điều tuyệt vời nhất của chúng ta vừa đăng bài kỷ niệm khiến fan không khỏi hoài niệm. Thế nhưng hai diễn viên hoàn toàn không có động thái gì. Vốn dĩ đây là điều trang Weibo của phim tự thực hiện, hai diễn viên không hề có tác động gì, cũng không muốn tương tác hay làm lớn chuyện. Sau cùng Đàm Tùng Vận và Lưu Hạo Nhiên đều là những diễn viên trẻ có tính cách dễ chịu, rất được lòng khán giả đại chúng. Cả hai sẽ không vì tư thù mà ảnh hưởng đến khán giả, đặc biệt là khi hiện tại cả hai cũng nước sông không phạm nước giếng, một người ghi dấu ấn ở màn ảnh nhỏ trong khi một người xưng bá ở mảng điện ảnh. 2. Đàm Tùng Vận và Vương Tư Minh. Nữ diễn viên Đàm Tùng Vận từng bị tung tin đã kết hôn với đại gia trong ngành sản xuất phim, ảnh, nhờ đó sự nghiệp ngày càng phát triển. Theo đó, Sina từng đưa tin Đàm Tùng Vận được cho là đã bí mật kết hôn với một doanh nhân tên Vương Tư Minh. Ngay lập tức, phía Đàm Tùng Vận lên tiếng phản hồi, Đàm Tùng Vận hiện chưa kết hôn và còn độc thân. Thông tin được lan truyền trên mạng xã hội là giả. Trước đó, thông tin Đàm Tùng Vận bí mật lập gia đình khiến người hâm mộ hoang mang vì tên tuổi của người đàn ông và các thông tin được đưa ra rất chi tiết. Theo nguồn tin trên mạng xã hội, chồng của Đàm Tùng Vận là doanh nhân Vương Tư Minh, sinh năm 1989, chủ tịch một công ty đầu tư, sản xuất phim ảnh tại Thượng Hải, Trung Quốc. Ngoài ra, Vương Tư Minh còn giữ vai trò tổng giám đốc của một tập đoàn phát hành phim lớn của Trung Quốc. Khắp các diễn đàn và mạng xã hội Trung Quốc, thông tin liên quan tới Đàm Tùng Vận đều chiếm sóng. Theo một số nguồn tin, doanh nhân Vương Tư Minh từng dính tin đồn hẹn hò với một số diễn viên nổi tiếng của Trung Quốc. Ngày 6 tháng 4, Sina đưa tin Đàm Tùng Vận bị cho là đã bí mật kết hôn với một doanh nhân tên Vương Tư Minh, và nhờ sự giúp đỡ từ người này, sự nghiệp của sao nữ cẩm y Chi Hạ mới ngày một thành công. Tuy nhiên, phía Đàm Tùng Vận phủ nhận, cô Đàm Tùng Vận hiện chưa kết hôn và còn độc thân. Thông tin được lan truyền trên mạng xã hội là giả, công ty đại diện khẳng định. Theo Sina, trước đó, thông tin Đàm Tùng Vận bí mật lập gia đình khiến người hâm mộ hoang mang vì tên tuổi của người đàn ông và các dẫn chứng được đưa ra rất chi tiết. Đối tượng được nhắc tới cùng Đàm Tùng Vận là doanh nhân Vương Tư Minh,
sinh năm 1989, chủ tịch một công ty đầu tư, sản xuất phim ảnh tại Thượng Hải. Ngoài ra, Vương Tư Minh còn giữ vai trò tổng giám đốc của tập đoàn Vạn Đạt, đơn vị phát hành phim lớn bậc nhất tại Trung Quốc, sở hữu hàng trăm rạp chiếu. Vương Tư Minh là người nổi tiếng trong giới sản xuất phim, từng làm về truyền thông, là người đại diện nghệ sĩ, có vai vế trong ngành. Ông từng hợp tác với Dương Mịch, Đường Yên, Lưu Thi Thi, thậm chí bị nghi là đại gia đứng sau lưng họ. Thế nhưng Vương Tư Minh cho biết giữa ông và các minh tinh chỉ có quan hệ hợp tác công việc. 3. Đàm Tùng Vận và Tỉnh Bách Nhiên. Đàm Tùng Vận từng đóng Quy Lộ, Đường Về cùng Tỉnh Bách Nhiên. Phim đạt thành tích ổn định sau khi lên sóng. Sau đó, Đàm Tùng Vận vướng nghi vấn phim giả tình thật với bạn diễn Tỉnh Bách Nhiên sau những tương tác đầy tình cảm của họ tại phim trường. Trong đó, cảnh hôn kéo dài 30 giây không cắt của cặp đôi làm bùng nổ truyền thông vì quá chân thật. Nhiều khán giả soi được phần tai của Tỉnh Bách Nhiên đã đỏ ửng lên trong cảnh hôn nói trên. Ngoài các phân cảnh được phát sóng, hậu trường của phim cũng nhận được sự chú ý lớn. Theo đó, ở một cảnh Đàm Tùng Vận nằm lên người Tỉnh Bách Nhiên, cô đã liên tục cười khiến quá trình ghi hình bị gián đoạn. Cặp đôi cũng thường xuyên bị bắt gặp có những cử chỉ ngọt ngào, trao nhau ánh mắt thâm tình tại hậu trường. Trong phim, Tỉnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận cùng kể chuyện tình, đường trộn thủy tinh, với nhiều trắc trở qua hai nhân vật Lộ Viêm Thần và Quy Hiểu. Họ vốn là bạn học thời niên thiếu, có xuất thân và tính cách hoàn toàn trái ngược để rồi trở thành tình đầu và tình cuối của nhau, với bao cay đắng ngọt bùi. Với vai diễn Quy Hiểu, Đàm Tùng Vận hóa thân thành cô nàng lương thiện, ấm áp. Lớn lên trong vòng tay của ba mẹ, cô mong muốn sưởi ấm trái tim lạnh lùng từng bị tổn thương khi có tuổi thơ bị ba bạo hành của Viêm Thần. Tưởng chừng chuyện tình của cả hai sẽ bình yên như vậy nhưng sóng gió đến với gia đình Quy Hiểu. Tình yêu của họ có thời điểm vụt tắt khi lại bùng lên mãnh liệt. Để được một lần nữa ở bên nhau, họ phải trải qua nhiều gian nan, thử thách. Sau bao trắc trở, Quy Hiểu và Viêm Thần cũng có một cái kết đẹp cùng cô con gái nhỏ tại thành phố biên giới. Trên các diễn đàn phim ảnh, nhiều nghi vấn về mối quan hệ của họ ở ngoài đời cũng được đặt ra. Tuy nhiên, thời điểm đó Tỉnh Bách Nhiên đã có bạn gái là người mẫu Lưu Văn. Tin đồn cả hai hẹn hò sau đó cũng lắng xuống.